Trong sân vườn nhà Vân lúc này hoa các loại bắt đầu đua nhau nở đón Tết. Thấy sắc hoa tươi là biết xuân đã về. Hoa cúc vạn thọ này Vân gieo hạt vào đầu tháng 10. Nở đúng dịp Tết thật là vui. Vân sẽ chuyển vào chậu để trưng trên thềm nhà đón Tết. Trang trí hoa tươi vào ngày Tết là không thể thiếu. Vân muốn giữ truyền thống đón Tết trong gia đình nhỏ của mình. Vậy là đã có chậu hoa tươi trưng Tết. Bây giờ Vân mời các bạn cùng Vân làm món mứt đậu ha. Đây là loại đậu trắng Vân dùng cho món mứt đậu hôm nay. Vân dùng đậu đã được nấu chín và đóng trong lon này cho nhanh. Nếu tự nấu đậu từ đậu khô thì phải ngâm đậu qua đêm cho hạt đậu nở to trở lại, rồi nấu sao cho hạt đậu chín mềm nhưng vẫn còn giữ nguyên dáng hạt đậu. Hạt đậu đã được nấu chín mềm và nở đẹp như thế này là sẽ làm mứt ra rất ngon và đẹp. Vân đổ đậu ra rổ để bỏ phần nước đóng trong lon này đi. Xong rửa sơ đậu dưới vòi nước rồi để cho thật ráo. Hạt đậu lúc này rất là mềm và dễ bị gãy vỡ nên Vân chỉ cho vòi nước chảy như thế này để không làm hạt đậu bị gãy vỡ ra. Rửa đậu rồi Vân để cho đậu thật là ráo nước. Đậu để làm mứt đậu luôn dùng loại đậu trắng hạt to như thế này chứ không dùng hạt đậu loại nhỏ, nên các bạn xem tên tiếng Anh trên lon để mua cho đúng loại đậu ha. Đậu ráo nước rồi Vân chuyển đậu qua cái khay này. Cứ một lon đậu Vân dùng 1 cúp đường. Vân dùng 2 lon đậu cân được 520g đậu đã được nấu chín. Vân dùng 2 cúp đường tức là 400g đường cho 2 lon đậu. Cho cúp đường thứ nhất vào rồi thì lắc sơ như thế này cho đường rớt xuống dưới đáy. Bước ướp đường này có thể để qua đêm cho đường tan hết và đậu ngấm đường càng ngon. Còn nếu không có thời gian thì xên khi đường chưa tan hết cũng vẫn được. Đây là cúp đường thứ hai ha. Rưới đều lớp đường lên trên như vậy. Lắc sơ cho đường dàn đều lên đậu như vậy. Đậy nắp lại và để yên cho đường tan ra và thấm vào đậu. Đây là đậu ướp đường sau khoảng 4 tiếng. Đường tan ra nước trong vắt và một ít vẫn chưa tan ở đáy. Hạt đậu lúc này săn cứng lại, không còn dễ bị vỡ gãy như lúc trước khi ướp đường nữa. Đậu đóng lon này đã được nêm muối hơi mặn rồi nên Vân không cho thêm muối nữa. Nếu tự nấu đậu thì các bạn nhớ cho vào tí muối để trung hòa vị ngọt ha. Những hạt đậu có màu đục như vậy thường là đậu sượng. Vân loại ra. Bây giờ Vân sẽ bắt đầu xên đậu. Vân dùng cái chảo to này là 12 inch để xên cho nhanh. Chắc hết phần nước đường trong đậu vào chảo và Vân sẽ xên cho đường sệt lại trước rồi mới cho đậu vào. Ở bước này Vân muốn đường sệt lại cho nhanh nên Vân bật lửa cao như thế này. Nhưng như vậy là hơi liều vì đường rất dễ trở thành nước màu. Nên muốn an toàn thì chỉ bật lửa trung bình thôi và đợi lâu hơn một tí. Thỉnh thoảng khuấy cho nhiệt độ trong chảo đều nhau và đường không bị cháy. Nước đã cạn bớt và hơi sệt lại rồi, Vân cho đậu vào xên đây. Lúc này Vân giảm lửa xuống trung bình. Hoặc nếu bạn cẩn thận và kiên nhẫn hơn nữa thì giảm lửa thấp hơn để xên đậu khô lại mà không bị cháy. Đường trở nên dẻo lắm rồi nhưng vẫn sôi thế này có nghĩa là nhiệt độ trong chảo vẫn còn cao. Nếu cứ tiếp tục để sôi như thế này đường sẽ bị cháy. Vân nhắc chảo ra khỏi bếp cho chảo nguội xuống. Khi đậu trong mứt nguội một tí Vân bắt đầu xên tiếp nhưng giảm lửa xuống thấp nhất.
Cứ vậy liên tục đảo đều cho đến khi đường khô dần. Đường đã hơi khô và bắt đầu kết tinh lại rồi. Cứ đảo thôi. Dùng cái vá dẹp như thế này dễ đảo hơn đũa. Đường đã bắt đầu khô hơn một tí rồi. Lúc này cầm cán chảo và lắc qua lắc lại như thế này sẽ làm hạt đậu bám đường đều hơn. Các hạt đậu này dính chùm vào nhau nên Vân gỡ ra. Nếu tay không chịu được nóng thì dùng đũa tách rời từng hạt đậu ra. Vừa lắc vừa xem có hạt đậu nào dính chùm vào nhau thì lại gỡ nó ra. Và cứ thế tiếp tục lắc chảo để xen đậu cho đến khi đường khô. Đường trắng khô và kết tinh bám đều hạt đậu là đậu đã xen xong. Vân đổ mứt đậu ra khay cho mau nguội, rồi sẽ cho mứt đậu vào trong một hộp kín để trữ. Với cách làm này, mứt đậu để lâu trong hộp kín vẫn không bị chảy nước, trữ được rất lâu. Đây là món mứt rất phổ biến ở quê Vân vào mỗi dịp Tết xưa. Mứt đậu rất ngon, đậu lại là nguồn đạm tốt cho cơ thể nữa. Vân chúc các bạn đón Tết cổ truyền vui. Hãy đăng ký để nhận video mới từ kênh của Vân ha. Vân xin cảm ơn và hẹn gặp lại.